Mê Tây Du Ký xin kính chào quý vị và các bạn. Đến nay, sau hơn 35 năm phát sóng, Tây Du Ký 1986 là bộ phim được yêu thích nhất trong số các phiên bản chuyển thể từ tác phẩm cùng tên của nhà văn Ngô Thừa Ân. Đồng thời đây cũng là một trong những tác phẩm kinh điển nhất trong lịch sử phim ảnh Trung Quốc. Tuy nhiên, so với các phiên bản đàn em sau này, Tây Du Ký 1986 được sản xuất với số kinh phí bèo bọt nhất, 6 triệu nhân dân tệ, khoảng 20 tỷ đồng, để chi trả cho toàn bộ chi phí trong quá trình quay phim như các xe diễn viên, tiền thuê đạo cụ, tiền làm kỹ xảo, dựng phim, tiền di chuyển. Được biết, cố đạo diễn Dương Khiết chỉ đủ tiền thuê một quay phim và một máy quay. Đoàn làm phim chật vật đến nỗi phải cắt phần 1, từ 30 tập xuống còn 25 tập. Quá thiếu thốn buộc lòng đạo diễn cùng ekip phải dè sẻn chi tiêu bằng nhiều cách như tận dụng những đồ vật bỏ đi làm đạo cụ hay cho các diễn viên kiêm nhiệm nhiều vai cùng lúc để giải quyết tình trạng thiếu diễn viên. Thậm chí dàn diễn viên chính như Lục Tiểu Linh Đồng, Mã Đức Hoa, Diêm Hoài Lễ cũng đảm nhiệm không dưới 10 vai. Lục Tiểu Linh Đồng nổi tiếng nhất với vai Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không. Tuy nhiên, đây không phải vai diễn duy nhất của ông trong Tây Du Ký 1986, mà còn đóng thêm 16 vai diễn khác, bao gồm những nhân vật do Tôn Ngộ Không dùng phép biến hóa thành. Trong một tập phim khi hai thầy trò Đường Tăng lên chùa Quan Âm, Tôn Ngộ Không đã hóa thân vào một đệ tử trong chùa để tìm áo cà sa của sư phụ bị đánh cắp. Ngoài ra, ở tập Đoạt Bảo Liên Đăng ở Liên Hoa Động, nam diễn viên Gạo Cội còn diễn luôn vai mẹ nuôi của tên yêu quái Ngân Giác và Kim Giác. Trong tập 15, Lục Tiểu Linh Đồng hóa thân thành đạo sĩ để dò hỏi thông tin về nước Sa Trì. Tập 18, 20, 22 hóa thân thành tiểu hòa thượng, tiểu đạo đồng trị bệnh cho vua, vân vân. Sa Tăng Diêm Hoài Lễ cũng đảm nhận thêm 9 vai khác bao gồm Thái Thượng Lão Quân, Thiên Lý Nhãn, Tây Hải Long Vương, vân vân. Trong khi đó, nam diễn viên Mã Đức Hoa góp mặt với 14 vai diễn, kể cả Trư Bát Giới. Đường Tăng từ Thiếu Hoa đóng thêm vai Trần Quang Nhụy, cha của Trần Huyền Trang, và vai Long Vương khi đến giải cứu cho Tôn Ngộ Không bị lửa của Hồng Hài Nhi thiêu chết trong tập 8. Tri Trọng Thụy đóng vai Tỉnh Long Vương, một vị Long Vương sống trong một cái giếng ở vườn Thượng Nguyễn của nước OK, trong tập phim ở nước OK, và vào vai một vị thần tiên đến giúp Đường Tăng thu phục chuột tinh ở tập 4. Không chỉ dàn diễn viên chính, cố đạo diễn Dương Khiết còn giao cho các diễn viên phụ xuất hiện trong phim với nhiều tạo hình nhân vật khác nhau. Nam diễn viên Hạn Hán xuất thân đoàn kịch ở Hồ Nam, một mình đóng hơn 10 vai, đa phần là nhân vật phản diện, có thể kể đến: 1. Anh ngư dân trên đường gặp Ngộ Không tìm đạo Trường Sinh ở tập 1, Hầu Vương Sơ Vấn Thế. 2. Vai yêu tinh sư tử tóc vàng, kẻ đã đánh cắp hết vũ khí của ba huynh đệ Tôn Ngộ Không, Trư Bát Giới và Sa Tăng trong tập 23, Truyền nghệ Ngọc Hoa Châu. 3. Vai một trong các đệ tử của Bồ Đề Sư Tổ, đồng môn với Ngộ Không trong tập 1. 4. Vai một con khỉ già đầu đàn của Ngộ Không khi còn ở Hoa Quả Sơn. 5. Vai Thuận Phong Nhĩ, một thiên tướng có khả năng nghe thấu khắp nhân gian. 6. Vai tên cướp ở tập 5, Hầu Vương bảo vệ Đường Tăng. 7. Vai Hắc Hùng Tinh, từng là tiểu đồng của Quan Âm Bồ Tát Nam Hải trong tập 6, cấu kết với sư trụ trì Kim Trì trưởng lão của chùa Quan Âm đánh cắp áo cà sa của Đường Tăng Hồng thành Phật. 8. Vai Cao Tài, một nho sinh của Cao Lão Trang trong tập 7, thu phục Trư Bát Giới. 9. Vai một trong các hòa thượng tại chùa Quan Âm trong tập 6, Họa Khởi Quan Âm Viện. 10. Vai A Nan Đại Đồ Đệ của Phật Tổ Như Lai trong tập 25 khi thầy trò Đường Tăng đã tới được Thiên Trúc Thỉnh Kinh thành công. Ngoài ra, ông còn đảm nhận vai thổ địa trong tập Ăn Trộm Quả Nhân Sâm. Nam diễn viên Dương Bân, người vào vai Na Tra, cũng góp mặt ở 5 vai diễn khác gồm: 1. Đệ tử của Quan Thế Âm Bồ Tát. 2. Hòa Thượng. 3. Quốc Vương. 4. Tam Thái Tử. 5. Đạo sĩ. Ngay cả Vu Hồng, vợ của Lục Tiểu Linh Đồng, cũng tham gia đóng 2 vai là vị sứ giả ở tập Quét Tháp Điện Kỳ Oan, Hoàng hậu trong tập Thiên Trúc Nhận Thỏ Ngọc và Kim Luân chuyên gia trang điểm. Tuy nhiên, người đóng nhiều vai nhất trong Tây Du Ký 1986 lại thuộc về diễn viên Lý Kiến Thành. Năm 1986, khi đoàn phim Tây Du Ký đến Dương Châu, Lý Kiến Thành được chọn vào vai nhân vật thái giám âm hiểm, gian trá. Nhờ thành tích chuyên vai ác trong đoàn văn công Dương Châu và với màn thể hiện xuất sắc, diễn xuất của Lý Kiến Thành khi ấy đã khiến đạo diễn Dương Khiết vô cùng hài lòng. Vì vậy, khi kết thúc quay ở Dương Châu, bà đã đề nghị ông đóng thêm các vai phụ khác trong phim. Tại Dương Châu có thể gặp được một diễn viên tốt như anh thật là quá may mắn. Sau này phim quay tiếp, tôi sẽ mời anh đóng các nhân vật khác, đạo diễn Dương Khiết nói. Ông diễn tới hơn 20 nhân vật trong Tây Du Ký 1986, tiêu biểu như Tôn giả ở Tây Thiên, Tinh Tế Quỷ, Sư tử Vàng Thành Tinh,
Lý Ngư Tinh, Linh Lợi Quỷ, vân vân. Ông đảm nhận nhiều vai đến mức chính ông cũng không nhớ hết được. Diễn viên Lý Kiến Thành sinh năm 1938 tại tỉnh Giang Tô, Trung Quốc. Với niềm đam mê hí kịch cháy bỏng, ông đã thi tuyển vào đoàn văn công Dương Châu. Trong 4 năm quay cùng đoàn phim, Lý Kiến Thành đã thể hiện đa dạng các tuyến nhân vật từ Phật, thần tiên đến yêu ma, quỷ quái. Dù các vai diễn khác nhau rất nhiều nhưng ông vẫn luôn hoàn thành tất cả các vai, gây ấn tượng mạnh cho khán giả. Không chỉ vậy, trong thời gian Mã Đức Hoa không may bị thương phải nghỉ ngơi một thời gian, Lý Kiến Thành đã vào vai Trư Bát Giới thay cho nam diễn viên này. Sau đó, đạo diễn Dương Khiết đã đề nghị Lý Kiến Thành đóng nốt những cảnh quay còn lại của nhân vật Trư Bát Giới, nhưng ông từ chối. Khi đó chỉ còn 2 tập nữa là phim quay xong, nếu đổi diễn viên sẽ rất phiền phức. Tôi không quan tâm đến vai diễn lớn hay nhỏ, tôi cũng không muốn gây rắc rối cho đoàn phim, Lý Kiến Thành chia sẻ. Bộ phim liên tục được chiếu đi chiếu lại trên truyền hình vô số lần và đến nay nhiều nơi vẫn chiếu lại bộ phim này. Có những khán giả năm nào cũng xem phim như một thói quen nhưng vẫn khó phát hiện ra sự thật thú vị trên.